Hello, xin chào các bạn. Tôi là James Nguyễn. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Cororo học nhanh ứng dụng thực tế. Trong bài này tôi sẽ chia sẻ với các bạn về 4 công cụ và một lệnh rất quan trọng của Cororo. Chúng ta sẽ lần lượt tìm hiểu về các công cụ này. Công cụ đầu tiên trong bài này là Drop Shadow. Nó là công cụ để tạo bóng đổ cho object. Nó được đặt nằm trong nhóm Effect. Đây là nhóm Effect. Có hai cách để tạo bóng đổ. Cách thứ nhất, thí dụ tôi có một hình chữ nhật. Tôi tô màu xanh cho nó. Nhấp chọn Object và nhấp chọn Shadow Tool. Các bạn thấy ở trên Property Bar đó có một cái drop down menu là Preset. Đây là nơi chứa các drop down shadow định sẵn của Corel. Nhấp vào cái mũi tên của menu, nó sẽ sổ xuống các drop down shadow. Các bạn nhấp vào một cái kiểu bóng đổ nào đó các bạn muốn. Thí dụ tôi nhấp vào flat bottom left. Đây là kiểu bóng đổ định sẵn của Corel nha, một trong các kiểu. Ví dụ như tôi chọn kiểu khác, ví dụ flat top left. Rồi, ok, được chưa? Rồi tôi còn chun gì? Đó là cách thứ nhất. Cách thứ hai đó là nhấp chọn Shadow Tool, chọn Object, giữ chuột trái và kéo sang một bên, giữ chuột trái và kéo sang một bên. Rồi. Các bạn quan sát cái hình bóng đổ vừa được tạo ra, nó có một đường thẳng. Đường thẳng đây là hướng của ánh sáng. Ô vuông trắng là nguồn sáng. Ô vuông trắng ở đây là nguồn sáng. Ô vuông đen là cái đích của bóng. Ví dụ tôi di chuyển ô vuông đen, các bạn thấy bóng nó di chuyển không ạ? Đích của bóng nha. Cái vạch ở giữa đoạn thẳng này này là để chỉnh cái độ sáng tối của bóng. Vạch này mà càng gần ô đen thì cái bóng nó càng tối. Ví dụ bóng tối hơn, các bạn thấy chưa? Bóng sáng hơn. Rồi, để trung bình. Được chưa nào? Rồi, nếu mà các bạn nhấp vào cái chọn object gốc, đây là các bạn chọn object gốc, thì các bạn chỉ chọn riêng object đó thôi. Ví dụ các bạn thấy ở trên property bar này thì các cái nút mà để chỉnh cái hình rectangle nó hiện ra, tức là các bạn chỉ có chọn riêng cái hình chữ nhật này thôi. Rồi, nếu mà các bạn nhấp chọn cái shadow này đó thì các bạn đã chọn cả cái object gốc luôn. Đó, các bạn thì lúc bây giờ trên property bar, cái thanh này á, nó mới có cái thanh chỉnh của cái drop shadow. Rồi. Chúng ta sẽ quan sát các cái nút để hiệu chỉnh drop shadow trên property bar này. Nó có các cái nút sau. Nút drop shadow tool. Nút này để tạo cái bóng đổ ra phía bên ngoài. Đây là nút mặc định này. Mặc định là nó đổ ra phía ngoài nha. Rồi, nút kế tiếp của nó là nút inner shadow tool. Nút này để tạo bóng đổ vào phía bên trong. Thí dụ bây giờ tôi nhấp vào cái nút này, các bạn thấy bóng đổ nó vào phía bên trong không ạ? Rồi, tôi còn chôn gì? Nút shadow color. Nút này dùng để đổi màu cho bóng đổ. Tại vì bóng đổ không phải bóng lúc nào cũng là màu đen nha. Chúng ta có thể đổi nó màu khác. Thí dụ tôi đổi cho nó là màu cam. Rồi, bóng đổ là màu cam. Rồi. Nút kế tiếp là nút merge mode. Nút này là để chọn các chế độ hòa trộn. Mặc định của nó là ở chế độ hòa trộn là
multi nha, rồi multiply. Chế độ hòa trộn này rất giống với chế độ hòa trộn ở trong Photoshop nhé. Để thấy sự khác nhau của các chế độ hòa trộn tôi sẽ làm các thí dụ sau. Tại vì nó không có cái object nào bên dưới, cho nên chúng ta sẽ không có thấy được cái sự hòa trộn nó như thế nào. Thí dụ bây giờ tôi có một hình chữ nhật nữa, tôi tô cho nó là màu xanh này đi, màu đỏ đi, tôi đưa nó xuống dưới. Màu đỏ nó hơi tiệp với cái này, hơi khó nhìn đúng không ạ? Rồi tôi cho nó màu xanh này cho các bạn dễ nhìn hơn. Rồi chúng ta sẽ nhấp chọn các chế độ hòa trộn của nó và quan sát sự khác nhau của chúng nha. Thí dụ bây giờ đây chế độ hòa trộn của nó đang là multiply, thí dụ normal là bình thường, các bạn thấy này, nó như thế này ha. Rồi các bạn chọn là thí dụ texture. Đó, các bạn quan sát, tại vì chúng ta ở Corel đó thì cái này nó không có được mạnh như bên Photoshop đâu. Tại vì Corel nó chỉ chuyên về bên vector thôi nha. Những cái này là chỉ để coi như là ứng phó tạm thời thôi. Rồi. Cho nên là trong thực tế đó, cái chế độ hòa trộn này cũng ít khi được sử dụng trong Corel lắm. Ở phần căn bản đó, chúng ta chỉ cần tìm hiểu sơ về cái chế độ hòa trộn này thôi nha. Rồi. Nút sau nữa là nút Shadow Opacity. Nút này là để định cái độ trong suốt của bóng đổ. Chúng ta kéo cái thanh trượt này để định cái độ trong suốt của bóng đổ. Ví dụ đây đang là 47%, chúng ta kéo 70%, các bạn thấy là nó đậm hơn đúng không ạ? Tức là nó không có, rồi các bạn nó mờ hơn, tức là nó trong suốt, độ trong suốt nó cao hơn. Các bạn có thể kéo cái thanh trượt này hoặc nhập thẳng một chỉ số vào đây, thí dụ tôi nhập 50%. Rồi, được chưa nào? Rồi. Nút kế tiếp là nút Shadow Feathering. Nút có cái hình cái lông chim này này nha, là định cái độ mềm của cái bóng đổ. Chúng ta cũng có thể kéo cái thanh trượt này để điều chỉnh cái độ mềm của cái bóng. Hoặc là nhập một chỉ số vào đây, ví dụ đang 15%, tôi tăng lên để cho các bạn nhìn nha. Các bạn thấy không? Cái độ mềm của nó mềm hơn. Cái độ mềm của nó tỏa ra nhiều hơn đó. Tôi có thể nhập một chỉ số vào đây, thí dụ tôi nhập vào cái chỉ số mặc định của nó là 15. Được chưa nào? Rồi. Nút kế tiếp của nó là nút Feathering Direction. Nút này để định cái hướng của độ mềm của bóng. Đây cái hướng của độ mềm của bóng. Thí dụ bây giờ là Gaussian, mặc định của nó là Gaussian blur nha. Thí dụ bây giờ nhấp vào inside, các bạn thấy không? Nó inside này, cái bóng của nó hơi coi như tụ lại vào trong nha. Rồi. Middle, cái gốc của bóng ở đây nha, nó sẽ ở giữa, nó sẽ tỏa ra đây một chút xíu. Nói chung là các bạn sẽ tự mò mẫm cái này và quan sát nha. Cái này là do khi mình làm mình sẽ quan sát rồi mình sẽ áp dụng cái gì nhiều nha. Đó, các bạn quan sát, các bạn sẽ nắm được nha. Rồi. Mặc định của nó là Gaussian blur, tôi để lại mặc định. Rồi, cái nút kế tiếp của nó là cái nút shader add. Cái nút này là để định cái kiểu mềm ở cái cạnh của bóng. Cái nút này nó có tác dụng hay không lại tùy vào cái nút này nha. Tức là cái nút mà bây giờ này nó không có hiệu lực. Nếu nó muốn có hiệu lực đó là tùy vào cái cách mình chọn ở cái này nha. Thí dụ mặc định là Gaussian blur thì nó sẽ không có, cái nút này sẽ không hiện lên. Thí dụ tôi chọn vào inside, các bạn thấy nó hiện lên không ạ? Rồi, tôi nhấp cái mũi tên này nha. Thí dụ mặc định của nó là linear nha, mặc định của nó là linear. Rồi, bây giờ thí dụ tôi chọn square, các bạn thấy hình của nó khác không ạ? Cái bóng của nó sẽ khác nha. Invert square tức là đổi chiều của cái square. Rồi flat phẳng, các bạn thấy phẳng ha. Rồi
tôi để lại mặc định của nó là linear. Rồi, được chưa? Rồi nút cái phần kế tiếp là shadow offset. Cái phần này nè, hai cái phần này là để định cái khoảng cách từ cái cạnh của bóng, từ cái cạnh của bóng tới hình gốc. Ví dụ hình gốc đây này, cái cạnh của bóng tới hình gốc. Ví dụ ở đây là ở cái trục ngang á, thì nó là 34 ly nha. Thì tôi có thể định là ví dụ 25 ly cho các bạn coi nha. Các bạn thấy nó ngắn không ạ? Rồi cái này thí dụ là đang là -6, tôi có thể là -10 coi như sao. Rồi, các bạn quan sát và thấy được chưa? Rồi. Rồi cái nút, một cái nút nữa là cái nút Clear Shadow. Nếu mà muốn hủy bỏ cái Drop Shadow đó là chúng ta nhấp vào cái nút này. Nhấp vào cái nút Clear Shadow này nha. Đó. Rồi. Nhưng mà thí dụ này. Bây giờ tôi rã Clear Shadow, các bạn thấy không? Nó trở về hình thường, hủy bỏ cái shadow. Tôi còn chôn gì? Rồi. Đây là một khối shadow. Các bạn muốn rã cái khối shadow này ra đó thì chúng ta chọn nó nha, chọn nó và chọn menu object, break drop shadow apart. Cái này chúng ta biết rồi đúng không ạ? Hoặc là các bạn có thể nhấn Ctrl K nha. Ok. Bây giờ cái bóng này đó là nó là một object độc lập. Chúng ta đã tìm hiểu sơ về drop shadow nha. Các bạn có thể dùng cái cách khác để tạo bóng đổ để thay thế cho drop shadow. Đó là chuyển cái object thành bitmap và áp dụng hiệu ứng blur. Tôi sẽ làm thí dụ khác cho các bạn coi nha. Ok, tôi sẽ xóa hết những cái hình này đi. Rồi, bây giờ tôi sẽ làm một cái thí dụ cho các bạn coi ha. Thí dụ là tôi có một chữ ở đây. Đổ màu đỏ cho nó. Tôi copy để có một chữ nữa. Đổ nó thành màu đen. Thí dụ tôi move nó qua bên cạnh. Tôi chuyển nó thành bitmap. Convert to bitmap. Cái resolution này là cái độ phân giải của cái bitmap mà các bạn sẽ convert nó qua nha. Nếu mà để thấp thôi thì các bạn để 100, trung bình các bạn để 200, còn cao nhất các bạn để 300, hay ở đây tôi để 200 thôi để làm thí dụ. Còn cái mode màu của nó thì các bạn có thể để RGB nếu các bạn xuất cho web nha. Nhưng ở đây tôi xuất cho in, thành thử ra tôi sẽ để là CMYK. Cái chỗ option ở đây đó, cái anti-aliasing này đó là để chống khử răng cưa đó, cái răng cưa của cái hình bitmap. Còn transparent background là để cho cái nền của nó đó là trong suốt nha. Ok, tôi nhấp ok. Bây giờ cái chữ CYC này nó là bitmap chứ không còn là text nữa nha. Rồi, bây giờ tôi chọn effect, menu effect, blur, Gaussian blur. Rồi. Các bạn chỉnh cái thanh trên cái thanh radius này nè nha, là để chỉnh cái độ ấy của nó, cái độ nhòe của nó. Ví dụ đây là nhòe ít, đây là nhòe nhiều. Đó, các bạn chỉnh cái độ nhòe của nó ở đây, được chưa nào? Hoặc các bạn có thể nhập một chỉ số vào đây nha. Ok. Bây giờ đây là một hình bitmap. Tôi trả nó về vị trí cũ. Rồi. Đưa nó về phía sau. Nhấn Shift Page Down để đưa nó về phía sau. Đó. Các bạn thấy nó đã làm cái hình bitmap, cái bóng mờ. Các bạn thấy nó có bóng mờ chưa? Các bạn có thể định nó lớn nhỏ bằng cách co kéo nó. Được chưa? Hoặc nhấp cho nó. Và kiểu như là kể cả nha, các bạn có thể kéo nó xuống. Được chưa? Rồi. Hoặc nghiêng. Cách này thì các bạn chủ động trong cái bóng nó hơn như cái kia, cách kia nha.
Các bạn thấy chưa? Rồi, đây là tức là đây là một cách khác để tạo bóng đổ thay thế cho các bạn dùng công cụ Drop Shadow nha. Rồi, ở trong thực tế đó là trước khi sử dụng cái công cụ Drop Shadow này đó là các bạn phải biết rõ cái kết xuất cuối cùng bản vẽ của các bạn là cho cái mục đích gì. Nếu chỉ để in ra giấy có kích thước nhỏ thôi hoặc là cho web á, thì các bạn có thể sử dụng cái công cụ Drop Shadow này nha. Nhưng mà nếu bản vẽ của các bạn á, là cho các cái panel lớn hoặc là cho máy cắt đề can, mấy bế thùng, máy cắt đề can á, thì các bạn không nên sử dụng Drop Shadow. Bởi vì máy cắt á, là chỉ cắt theo các đường line. Nhưng các bạn thấy ấy, cái khối shadow ở đây đó là hoàn toàn không có cái đường, không có cái nét nào hết, không có cái đường line, đường nét nào hết nha. Các panel có cái kích thước lớn cũng sẽ không có in ra chính xác như là các bạn thấy. Thường thì nó sẽ in ra sẽ lệch hơn, nên cái khả năng sai màu sẽ là rất cao nha. Chúng ta có một giải pháp tốt nhất để tạo bóng cho object khi in trên panel lớn hoặc là cho máy cắt, đó là Block Shadow. Công cụ, đây là công cụ Block Shadow, nó được nằm ở đây. Công cụ này á, thì nó cũng được đặt nằm chung nhóm Effect với lại Drop Shadow. Nó ở đây. Block Shadow. Cách sử dụng Block Shadow cũng tương tự như là ở của Drop Shadow vậy. Các nút hiệu chỉnh của Block Shadow trên Property Bar thì hơi khác một chút thôi nha. Thí dụ bây giờ tôi chọn là bây giờ tôi xóa cái bóng của cái này đi trước. Rồi, cũng chữ này tôi chọn. Ví dụ tôi chọn Block Shadow. Được chưa? Tôi cũng giống như là sử dụng giống như là Drop Shadow. Các bạn thấy có bóng không ạ? Nhưng mà bóng của nó là một cái đường nét. Ok, được chưa? Bóng của nó là một cái nét rõ ràng luôn á nha. Rồi, ok. Rồi, bây giờ là các bạn nhìn trên cái thanh Property Bar. Nó cũng có một số các cái nút nha, nút gần giống như là cái ở bên Drop Shadow vậy nha. Bây giờ chúng ta sẽ coi một số cái nút của nó. Đây là cái độ sâu của cái khối block này đó. Ví dụ các bạn có thể nhập một chỉ số chính xác vào đây. Ví dụ ở đây nó đang là 11.65, tôi có thể định cho nó ví dụ 10 đi cho nó chắn. Các bạn thấy được chưa? Rồi. Đó. Các bạn nắm sơ những cái này thôi nha. Nút sau nữa, nút hướng direction, tức là cái hướng của nó, hai hướng, rồi các bạn điều chỉnh ở đây cho nó dễ nha. Rồi đây là cái màu nha, Block Shadow Color là cái màu của cái khối này. Các bạn có thể chọn một màu ở đây nha. Các bạn có thể chọn một màu ở đây. Nha. Ví dụ tôi muốn chọn màu khác, ví dụ thôi. Màu này coi ấy quá, khó nhìn quá, màu đen đi. Đó, cái là một cái cách ví dụ thôi. Rồi tới cái nút này là nút Overbring Block Shadow nha. Nút này là để cho cái khối Block Shadow đó được in ở trên được in trên cái hình luôn nha. Nó được in trên hình luôn. Tới nút thứ hai là nút Simplify nha. Nút này á, nó giống như Simplify ở trong cái lệnh mà bên Shaping á, là nó sẽ cắt cái khối block ở dưới này nha. Để cho các bạn dễ hiểu hơn á, tôi sẽ copy để tôi sẽ làm hai cái chữ với hai cái option khác nhau cho các bạn coi nha. Ví dụ tôi copy một chữ nữa. Rồi. Bây giờ cái khối block ở trên này đó, đây là cái khối block ở trên, thì tôi để bình thường nha, tức là không có simplify. Nhưng mà cái khối block ở dưới này tôi vừa copy ra đó là tôi sẽ sử dụng là simplify.
tôi nhấp simplify cho cái ở sau nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ coi, giờ tôi rã cái khối này ra, bằng cách nhấn Ctrl K, đúng không ạ? Ctrl K, hoặc là trên menu thì các bạn chọn là Object Red Block Shadow Apart nha. Tôi quen sử dụng phím tắt rồi thì tôi nhấn Ctrl K nha. Tức là tôi đã rã khối cái này ra rồi. Cái này tôi cũng sẽ rã khối ra luôn, Ctrl K. Rồi, bây giờ tôi sẽ cho các bạn coi nha. Bây giờ hai khối này đều rã ra rồi. Ở cái chữ ở trên á, cái khối ở trên á là tôi không có chọn Simplify, đúng không ạ? Tôi kéo cho các bạn coi. Đó, cái bóng nó hoàn toàn như thế này. Còn cái khối ở dưới tôi chọn Simplify, kéo cho các bạn coi. Khác không ạ? Tức là cái chữ ở trên nó đã đục thủng cái khối block ở dưới. Được chưa? Rồi, tôi Ctrl G để lấy lại như cũ. Rồi. Ok, tôi xóa bớt cái này đi. Rồi, tới cái nút sau. Nút này Simplify rồi đúng không ạ? Rồi, cái nút sau này là nút Remove Hole. Remove Hole thì cái chữ này tức là để Remove Hole tức là nếu mà cái chữ hoặc là cái vật thể nào đó, cái object nào đó mà nó có cái lỗ ở bên trong đó, nó có một khoảng trống ở bên trong đó, thì nó sẽ bỏ cái khoảng trống bên trong đó nha. Tôi sẽ làm thí dụ cho các bạn coi. Cái chữ này thì không thích hợp nha, tôi sẽ xóa đi. Thí dụ tôi gõ chữ ABC ở đây nha. Chữ này thích hợp tại vì nó có một số cái lỗ chỗ này, đúng không ạ? Rồi, tôi đổ màu đỏ cho nó. Rồi cũng làm block shadow cho nó. Rồi. Ok, các bạn thấy là nó có mấy cái lỗ ở đây không ạ? Đây, tôi làm ngắn lại chút xíu cho các bạn coi. Được chưa? Rồi, ok. Đó. Bây giờ thí dụ tôi chọn cái remove hole. Các bạn sẽ coi nha. Remove hole, các bạn thấy mất cái lỗ này, mấy cái lỗ ở đây không ạ? Rồi, được chưa? Ok ha. Tôi còn Ctrl G. Rồi. Một nút nữa là nút Generate from Object Outline nha. Cái nút này á, thì là mặc định nó đã chọn rồi nha. Lúc nào nó cũng chọn mặc định rồi. Tức là nó cái khối block đó nó gồm cả cái nét của cái chữ, của cái nét của cái object. Rồi ha. Tới cái nút sau này là Expand Block Shadow nha. Thì nó là để tăng cái kích thước của cái khối block shadow theo một cái chỉ số nào đó. Thì cái chỉ số đó các bạn nhập ở đây, hoặc các bạn có thể nhấp ở trên cái mũi tên này. Được chưa? Các bạn nhập ở đây. Ví dụ bây giờ tôi muốn cho nó lên, ví dụ 1 ly, 1 mm. Ok. Rồi. Phóng lớn cho các bạn coi ha. Rồi thấy không ạ? Bây giờ thí dụ bây giờ 2 ly. Rồi các bạn thấy khác chưa? Nha. Tức là nó lớn lên, cái nét của nó bao trùm lên luôn. Được chưa? Ok. Rồi cái nút cuối cùng thì các bạn biết rồi ha. Nút cuối cùng là Clear Block Shadow. Nhấp nút này để các bạn hủy bỏ cái khối block đó. Rồi, bây giờ nó trở về là object bình thường. Được chưa? Rồi. Ok. Chúng ta đã tìm hiểu xong hai công cụ là Drop Shadow và Block Shadow. Chúng ta sẽ tìm hiểu tới cái công cụ sau là công cụ bây giờ chúng ta học cái công cụ nào? Color Eyedropper. Chúng ta sẽ tìm hiểu tới công cụ này nha. Công cụ Color Eyedropper Tool là dùng để lấy mẫu của một màu. Nó được đặt ở trên cái toolbox này nha. Nó ở đây nha. Bây giờ thí dụ tôi bỏ cái này đi. Thí dụ bây giờ tôi có một hình chữ nhật. Rồi tôi có một hình ellipse nữa, ellipse nhỏ thôi. Rồi tôi sẽ tô chuyển sắc cho cái hình chữ nhật này.
tôi đổ màu đỏ cho nó, chỗ này là màu vàng. Rồi. Rồi. Thí dụ bây giờ nếu mà tôi muốn tô cái màu của cái hình elip này này, mà tôi tô một cái màu ở giữa cái dải chuyển sắc này này, là chúng ta sẽ rất khó xác định cái thông số màu ở cái vị trí ở khoảng giữa cái dải màu này, đúng không ạ? Đó, đây là lúc mà chúng ta cần tới cái công cụ Color Eyedropper nha. Bây giờ tôi nhấp chọn công cụ Color Eyedropper, trỏ chuột nó sẽ trở thành hình cái ống hút. Các bạn thấy không? Cái ống hút này rê tới đâu á, thì cái thông số màu ở nơi đó nó sẽ hiện ra trong một cái khung nhỏ. Rồi các bạn thấy không? Thông số nó đổi không ạ? Đó, cái thông số magenta nó đổi này, thấy không? 68, 65, 61 đó, thí dụ vậy. Rồi. Bây giờ tôi nhấp chọn vào vị trí muốn lấy mẫu màu. Thí dụ tôi nhấp chọn vào vị trí này. Rồi, cái trỏ chuột nó sẽ trở thành hình cái thùng sơn. Rồi, chúng ta nhấp vào ellipse để tô màu đã chọn cho nó. Đó. Cái màu này á chính là cái màu thông số màu nó lấy ở đây nha. Được chưa nào? Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi. Khi mà chọn Color Eyedropper đó, được quan sát ở trên Property Bar, chúng ta thấy có 3 cái nút nhỏ. Nút thứ nhất đó là mặc định, nó lấy mẫu màu ở ngay cái pixel mà chúng ta chọn. Nút thứ hai á, nút này, nó lấy mẫu màu là trung bình của 4 pixel nơi chúng ta chọn. Nút thứ ba đó là nó lấy màu trung bình của 25 pixel nơi chúng ta nhấp chọn. Còn nếu mà muốn lấy cái mẫu màu của một nơi ở trên cái desktop á, ví dụ bây giờ các bạn này, nó chỉ lấy màu ở đây thôi, mà cái màu trên màu xám ở trên desktop này, ha, cái màu xám trên đây nó đâu có lấy được. Các bạn đưa lên đây là nó cái trỏ chuột lại trở lại bình thường, đưa lên đây là trỏ chuột trở lại bình thường, đúng không ạ? Đó, nếu mà muốn lấy cái mẫu màu ở trên này này, các bạn muốn lấy mẫu màu, thí dụ lấy mẫu màu ở đây, thì các bạn nhấp chọn cái option là select from desktop. Yeah. Bây giờ cái trỏ chuột á, khi mà các bạn rê vào đây đó, các bạn thấy nó vẫn có hiệu lực, đúng không ạ? Đó, được chưa? Rồi, như thí dụ tôi nhấp, tức là tôi lấy mẫu màu ở đây, tôi tô cho hình ellipse. Hình ellipse màu chỗ này chính là màu chỗ này. Các bạn nắm được tới đây chưa? Nha. Đó. Còn nếu mà muốn cái màu này đó, cái màu này này, các bạn vừa lấy mẫu màu á, mà cái hình cái màu của nó được lưu vào cái document palette này đó, thì các bạn nhấp là add to palette nha, add to palette là nó sẽ đưa tới document palette. Thí dụ nhấp cái này nha. Đó. Nhưng mà thường các bạn khi các bạn chọn tô cái này đó là nó có sẵn ở đây rồi nha. Được chưa? Rồi. Rồi. Chúng ta sẽ tìm hiểu tới cái công cụ kế tiếp là Attribute. Đâu rồi? Đây, công cụ này, Attribute Eyedropper nha. Công cụ này được nằm chung nhóm với lại Color Eyedropper nha. Nó được dùng để copy thuộc tính của một object. Cái lệnh, có một cái lệnh mà chúng ta cũng đã gần giống như thế này, chúng ta đã học ở bài trước, đó là lệnh copy property from. Chúng ta học rồi đó, thì nó cũng copy được cái thuộc tính của một object. Nhưng mà cái lệnh Attribute Eyedropper này nó linh hoạt và nó mạnh hơn nhiều nha. Chúng ta sẽ tìm hiểu các cái công dụng của nó qua các thí dụ. Ví dụ tôi đã có sẵn một hình chữ nhật đây rồi, không ạ? Bây giờ thí dụ tôi cho nét của nó dày lên, chọn hình chữ nhật, tôi cho nét của nó dày lên. Thí dụ nét đang là 0.2, tôi cho là 4 ly luôn. Rồi, đổi nét cho nó màu đen đi cho nó dễ nhìn. Rồi, bây giờ đó tôi cũng sẽ tạo cái bóng đổ cho cái này luôn nha, để tôi làm thí dụ tạo bóng đổ cho cái hình chữ nhật này. Rồi, shadow, tôi tạo cho nó một cái bóng đổ.
Rồi, được chưa nào? Rồi, bây giờ đó tôi sẽ nhấp chọn cái công cụ Attribute Eyedropper nha. Rồi ở quan sát ở trên cái property bar này đó là chúng ta sẽ thấy nó có 3 cái tab nha. Tab thứ nhất là property, tab thứ hai là transformation, tab thứ ba là apex nha. Chúng ta nhấp cái tab property. Rồi, nó hiện ra các cái thuộc tính để chúng ta muốn copy nha. Chúng ta đánh dấu kiểm vào một cái ô thuộc tính nào đó mà muốn copy. Thí dụ bây giờ là tôi đánh dấu kiểm vào cái ô fill nha. Trò chuột trở thành cái rồi ô fill. Trò chuột trở thành cái hình cái ống hút màu nha. Rồi nhấp chọn vào hình chữ nhật. Thí dụ tôi nhấp chọn vào hình chữ nhật nha. Rồi trò chuột cũng trở thành cái hình cái thùng sơn, đúng không ạ? Rồi chúng ta nhấp vào cái vòng tròn nha. Các bạn thấy nó khác cái hồi nãy là cái color eyedropper không ạ? Color eyedropper đó thì nó chỉ copy được cái màu ở chỗ đó thôi, nhưng mà cái này nó copy được cái thuộc tính fill, mà thuộc tính fill của cái hình chữ nhật này nó là tô chuyển sắc nha, interact nha, nó là tô chuyển sắc. Bên Illustrator đó hay là bên Photoshop hay kêu là gradient đó, ha, nó tô chuyển sắc ở đây. Rồi được chưa nào? Đó, tức là vòng tròn này đó nó được tô chuyển sắc giống như cái hình chữ nhật. Bởi vì vừa rồi ở property bar này đó, ở trên property này đó, cái tab property bar này tôi chỉ chọn có fill thôi, được chưa nào? Rồi ok, tôi nhấn Ctrl G để trả lại cái này, trả lại cái hình ellipse này nha. Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ nhấp mũi tên của tab transformation. Tab này nó có 3 tùy chọn là size là kích thước, rotation là xoay, position là vị trí. Thì nếu mà các bạn đánh dấu chọn vào size thì nó sẽ copy luôn cả cái kích thước nha. Các bạn chọn vào rotation thì nó sẽ copy cái góc xoay của cái object. Nếu các bạn chọn cái position thì nó sẽ copy luôn cả cái vị trí của cái object đó, tức là cái object mà khi các bạn tô lại đó thì nó sẽ nằm đúng cái vị trí mà của cái object các bạn lấy mẫu luôn. Thí dụ ở đây tôi chỉ chọn có size thôi nha, tôi đánh dấu chọn vào size. Rồi tôi chọn vào cái hình chữ nhật, trỏ chuột trở thành hình thùng sơn, tôi nhấp vào trong hình ellipse. Rồi các bạn thấy hình ellipse vừa được tô chuyển sắc mà kích thước của nó cũng vừa bằng với lại cái hình chữ nhật luôn, là tại vì tôi vừa mới chọn nha, tôi vừa mới chọn size. Và ở property bar ở trên cái tab property đó là tôi cũng chọn fill luôn, tức là nó vừa copy thuộc tính fill vừa copy thuộc tính size. Rồi ok, các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi tôi sẽ Ctrl G. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhấp mũi tên của Affect. Các tùy chọn ở trong tab này nó dùng để copy các hiệu ứng của object. Thí dụ là chúng ta muốn copy cái hiệu ứng drop shadow nha, thì chúng ta sẽ mát chọn vào shadow. Rồi nhấp chọn cái eyedropper vào cái hình chữ nhật, rồi nhấp chọn chuột vào cái hình ellipse. Hình ellipse á, nó đã được tô chuyển sắc và có bóng đổ giống như hình chữ nhật luôn nha. Kích thước của nó cũng bằng hình chữ nhật luôn, bởi vì chúng ta vừa chọn 3 cái thuộc tính để copy, đó là shadow, size và fill. Được chưa? Rồi
Chúng ta có thêm một thí dụ đi. Bây giờ tôi sẽ bỏ cái này đi. Rồi chúng ta có thêm thí dụ nữa. Thí dụ bây giờ tôi có một chữ. Ví dụ tôi gõ vào một chữ. Rồi tôi copy để có thêm một chữ nữa. Chữ này thì nhỏ thôi. Ok, tôi để màu đen cho nó. Rồi. Chữ này tôi chọn phông khác. Rồi. Tức là bây giờ chúng ta sẽ có hai chữ, một chữ CYC lớn và một chữ CYC nhỏ. Được chưa? Rồi, hai màu khác nhau nha, hai phông khác nhau và hai cỡ khác nhau. Cỡ chữ cũng khác nhau, đúng không ạ? Cỡ chữ này nhỏ thôi. Cỡ chữ này lớn lên. Để tôi làm thí dụ cho các bạn coi. Rồi, bây giờ tôi chọn Attribute Eyedropper. Tôi chọn công cụ này nha. Rồi, nhấp chọn cái chữ CYC lớn này để copy thuộc tính nha. Rồi, trò chuột trở thành cái hình cái thùng sơn. Tôi nhấp vào cái hình cái chữ CYC nhỏ. Rồi, các bạn thấy nó đã trở cái hình cái chữ mà CYC nhỏ đó, bây giờ kích thước nó bằng cái chữ CYC lớn này nha. Nó cũng có màu đỏ luôn, là tại vì vừa rồi á chúng ta vẫn để cái transformation này đó là sai nha. Đó, bây giờ tôi bỏ không có sai, được chưa? Effect tôi cũng bỏ, shadow bỏ ha. Rồi tôi chỉ lấy có thuộc tính fill nha. Rồi các bạn sẽ coi lại, tôi không lấy sai nữa nha, không lấy cái thuộc tính sai nữa. Tôi còn chọn G. Rồi chọn Attribute Eyedropper Tool, nhấp chọn vào chữ CYC lớn, nhấp cái thùng sơn này vào CYC nhỏ. Các bạn thấy nó chỉ có copy fill cái màu thôi nha, được chưa ạ? Nó chỉ copy cái màu thôi. Rồi tôi còn chọn G. Rồi. Bây giờ tôi chọn thêm một cái thuộc tính nữa, đó là thuộc tính text nha. Nhấp chọn thuộc tính text. Rồi tôi nhấp chọn cái eyedropper này đó vào cái chữ CYC đỏ, trò chuột trở thành hình cái thùng sơn. Tôi nhấp vào cái chữ CYC đen nhỏ này. Các bạn thấy bây giờ nó giống hệt như là cái chữ CYC lớn, tức là nó lấy cái phông chữ luôn nha, nó lấy cái phông chữ luôn. Bây giờ thí dụ bây giờ là phông chữ của nó này nha, đúng phông chữ luôn nha, và kích cỡ chữ nha, được chưa? Rồi bây giờ thí dụ đi, tôi chọn thêm, tôi còn tuân di cái này. Rồi. Bây giờ thí dụ bây giờ cái chữ này tôi chọn thêm một cái nữa là cái contour. Rồi tôi chọn công cụ Attribute Eyedropper Tool. Tôi chọn thêm trong cái Effect, tôi chọn thêm cái contour. Rồi nhấp chọn vào chữ CYC lớn, nhấp thùng sơn vào cái chữ CYC nhỏ. Các bạn thấy chữ CYC nhỏ bây giờ đã giống y như chữ CYC lớn, kể cả nó lấy luôn cái thuộc tính là contour. Rồi các bạn nắm tới đây chưa? Rồi ok, coi như chúng ta đã tìm hiểu xong cái lệnh về cái công cụ lấy mẫu màu, tức là color eyedropper và lấy mẫu thuộc tính là attribute eyedropper.
Được rồi ha. Rồi, chúng ta sẽ sang cái phần khác. Chúng ta sẽ tìm hiểu một lệnh rất hay được dùng ở trong Corel là Power Clip nha. Lệnh này đó dùng để chứa một object ở bên trong một cái object vector. Những người sử dụng Corel thường dùng cái lệnh này để cắt cái hình bitmap, tức là chứa cái hình bitmap ở bên trong một cái object vector nào đó. Thí dụ tôi sẽ nhập một hình bitmap vào bản vẽ nha. Tôi xóa cái này đi. Ok. Đây là cái hình bitmap tôi vừa mới nhập vào. Đúng không? Bây giờ tôi vẽ một hình ngôi sao. Đây là một hình ngôi sao. Rồi, để cái ngôi sao chứa cái hình bitmap này đó, chúng ta sẽ chọn hình bitmap. Rồi, ở trên menu object, chúng ta chọn Power Clip, chọn tiếp Play Inside Frame. Rồi, các bạn theo được tới đây chưa? Rồi, các bạn thấy trỏ chuột nó biến thành cái hình mũi tên. Chúng ta sẽ nhấp mũi tên này vào hình ngôi sao này. Rồi, hình ngôi sao này đã chứa cái hình vừa rồi đó nha. Nhưng mà các bạn không thấy là tại sao ạ? Đó, là tại vì vừa rồi chúng ta để cái hình ngôi sao ở cái hình bitmap ở bên ngoài ha. Rồi, chúng ta sẽ tìm hiểu thêm một số cái nút lệnh của cái Power Clip nha. Rồi, ở góc trái khi mà chúng ta chọn cái Power Clip thì ở góc trái của màn hình này, các bạn thấy góc trái màn hình không ạ? Đó, là nó có hiện ra các nút để điều chỉnh Power Clip. Rồi bây giờ thí dụ nút edit, các bạn nhấp nút edit nếu các bạn muốn chỉnh lại vị trí hay là kích thước của hình bitmap nha. Ví dụ tôi nhấp edit, các bạn thấy không? Cái hình này đã nó được ra lại nha. Tôi sẽ kéo nó vào đây, thí dụ tôi kéo vào đây. Được chưa? Rồi. Nếu mà các bạn thấy vừa ý rồi đó thì các bạn nhấp finish để hoàn tất. Finish. Rồi, bây giờ các bạn thấy không? Cái hình bitmap đã được chứa bên trong hình ngôi sao. Được chưa? Hình ngôi sao này hơi khó nhìn đúng không? Tôi cho nét lớn lên. Thí dụ giờ nét là 2 ly đi. Màu vàng đi. Rồi. Vàng khó nhìn quá. Đỏ đi. Rồi. Bây giờ đó, chúng ta vừa nhấp nút edit. Bây giờ còn một nút nữa là nút select content. Nút select content á, nếu các bạn nhấp select content á, thì nó sẽ xuất hiện 6 cái nút tròn đen của cái hình bitmap nha. Thấy không? Các bạn thấy không? Nó sẽ nhấp chọn thì các bạn thấy cái nó hiện ra 6 cái nút tròn đen này nè. 6 nút tròn đen này là cái hình, cái kích thước của cái hình bitmap đó. Thì các bạn giữ cái nút ở giữa này, cái nút ở trung tâm này, cái chữ X á, để các bạn di chuyển cái hình bitmap đó nha, di chuyển cái hình bitmap đó tới chỗ nào mà các bạn thấy vừa ý á, thì các bạn nhấp chuột ra ngoài. Rồi, nó sẽ nằm ở đây. Được chưa? Rồi. Giờ tôi nhấp edit. Nhấp edit tôi có thể cho cái hình này nhỏ lại. Finish. Rồi chúng ta đã biết về cái nút select content rồi ha. Rồi bây giờ là, nhưng mà cái cách mà nhấp cái nút select content này đó nó không có trực quan bằng cái nút edit đâu nha. Ví dụ bây giờ các bạn nhấp cái nút này đi nha, các bạn thấy nó hiện ra cái hình này, các bạn rất khó điều khiển đúng không ạ? Khó điều chỉnh nó lắm nha. Các bạn chọn nó và các bạn chọn edit thì dễ hơn một chút. Được rồi ha. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu tới một nút khác của nó, đó là nút extract content.
Nút này á, để tách cái hình bitmap ra khỏi hình ngôi sao nha. Rồi. Đó, các bạn thì hình bitmap nó được tách ra khỏi hình ngôi sao rồi nha các bạn. Đó. Tôi nhấp lộn check content đây. Rồi đúng rồi ha, nó được tách ra khỏi hình ngôi sao rồi. Nhưng mà lưu ý một điều nha, lưu ý là dù các bạn đã tách cái bitmap ra khỏi hình ngôi sao rồi, nhưng mà cái hình ngôi sao này, thí dụ tôi này, cái hình ngôi sao này các bạn thấy nó vẫn không phải là hình ngôi sao nữa nha. Các bạn thấy nó có cái hình kéo đó không ạ? Đó, mà nhìn ở trên ở cái status bar nó sẽ báo là Power Clip Polygon with File Slide on Layer 1, tức là cái Power Clip này đó là nó có 5 cạnh, chứ nó không phải là cái hình ngôi sao nữa, nó là polygon, nó hình đa giác chứ nó không phải là cái ngôi sao như nãy nữa nha. Có nhiều bạn nó lúng túng không hiểu tại sao muốn cho nó trở lại cái hình ngôi sao cũ, có nhiều bạn không biết để đi vẽ ngôi sao mới này kia sao vẽ được ngôi sao giống y như ngôi sao này được nha. Được chứ mà không, nhưng mà nó lâu nha. Có một cách để cho nó trở lại hình ngôi sao nha, đó là các bạn nhấp phải chuột trên nó, được chưa? Và các bạn chọn ở trên cái menu mà nó sổ ra rồi đó là cái frame type đây, frame type, được chưa? Rồi remove frame, rồi các bạn thấy ở dưới status bar nó báo là start with 5 slide nha, tức là ngôi sao với 5 cạnh, được chưa? Rồi tôi còn tuân di để lấy lại những cái cũ các bạn ví dụ ha. Rồi. Ok. Cái nút kế tiếp chúng ta tìm hiểu đó là nút lock content, tức là khóa cái nội dung lại. Mà cái nội dung ở đây tức là cái hình bitmap bên trong đó, cái hình mấy trái cam này nè nha. Rồi. Nếu mà các bạn mặc định là cái hình này nó được cái nút này được chọn nha. Tức là cái nút này là khi các bạn move cái hình ngôi sao này đi đâu á thì cái nội dung của nó, tức là cái hình cái mấy trái cam này nó sẽ đi theo nha. Còn bây giờ nếu các bạn mở khóa ra coi, mở khóa, bây giờ tôi mở khóa rồi đó. Ví dụ bây giờ tôi move cái hình này đi nha, move. Các bạn thấy không? Cái hình bitmap không đi theo nha. Các bạn thấy chưa? Hình bitmap không đi theo. Đúng chưa? Rồi. Đó, giờ tôi khóa lại. Mặc định nó được khóa nha. Rồi. Rồi bây giờ tới cái nút này thì cái nút này nó là fit content, tức là vừa nha, cái nội dung được đặt gọn như thế nào. Các bạn nhấp vào đây thì nó có một cái tùy chọn là center nha. Center, các bạn thấy cái hình á, cái hình bitmap nó được vào ngay giữa. Các bạn có nhớ lại hồi đầu mà tôi làm cái lệnh power clip thì cái hình bitmap này nó không có vào giữa cái này không ạ? Tại vì cái center này không được bật nha. Center này nếu bật thì nó sẽ tự động nó vào giữa, được chưa? Rồi bây giờ tôi còn tuân gì, các bạn thấy nó khác không ạ? Nó không vào giữa nha. Đây này, nếu không thì các bạn edit là các bạn biết nó đâu có vô giữa đâu, đúng không ạ? Rồi ok, được chưa? Cái tùy chọn thứ hai là fit proportionally, tức là nhấp cái nút này thì cái chiều mình kêu là gì vậy, cái chiều ngang á, cái chiều ngang của hình bitmap á, nó sẽ được khít nha. Fit content tức là khít lại nha. Cái chiều ngang của bitmap sẽ khít với chiều ngang của cái hình ngôi sao. Các bạn thấy nó khít với chiều ngang của hình ngôi sao chưa nào? Rồi tôi nhấn Ctrl G. Rồi. Tôi chọn tùy chọn thứ ba. Tùy chọn thứ ba là fill proportionally. Rồi cái tùy chọn này á thì nó sẽ làm cho cái chiều dọc của bitmap á, nó khít với chiều dọc của hình ngôi sao nha. Tôi nhấp chọn, các bạn thấy không ạ? Chiều dọc của hình bitmap nó sẽ khít với chiều dọc của hình ngôi sao. Tôi nhấp edit để tôi coi cái hình đó, đúng không? Chiều dọc này nó khít với ấy, đúng chưa? Rồi ok. Rồi tôi còn chọn gì? Rồi tôi chọn tới tùy chọn thứ tư, tùy chọn cuối cùng là suggest to fill nha. Tùy chọn này sẽ co giãn cái kích thước của bitmap á, nó sẽ bằng với kích thước của hình ngôi sao luôn, tức là chiều ngang chiều dọc rồi đó đều bằng nhau hết nha. Tôi nhấp chọn suggest to fill.
Các bạn thấy hình nó bị bóp méo không ạ? Bởi vì cái hình ngôi sao này nó phải khít hết vô hình ngôi sao. Tôi nhấp edit cho các bạn coi nha. Các bạn thấy không? Chiều ngang và chiều dọc nó bằng y như cái hình ngôi sao luôn. Được chưa hả? Rồi, ok. Rồi, chúng ta đã tìm hiểu xong cái lệnh Power Clip nha. Rồi, bài tập của tuần này á, là các bạn sẽ tự thiết kế một cái mẫu nha, tự thiết kế nha. Rồi, tôi cho các bạn coi hình cái mẫu đó nha. Đây, mẫu đó đây. Ok. Trời đất ơi, nhìn kinh khủng quá đúng không ạ? Đó. Các bạn có nhớ cái điều tôi nói ngay từ bài 1 không ạ? Người thầy giỏi nhất á, tôi có nói các bạn là người thầy nào là người thầy giỏi nhất á, thì tôi có nói với các bạn là khách hàng chính là người thầy giỏi nhất. Các bạn nhớ không ạ? Rồi. Bây giờ này, hãy tưởng tượng là các bạn đang có một khách hàng đầu tiên. Đang học mà có khách hàng muốn gì nữa, đúng không ạ? Rồi, là khách hàng á, nên dĩ nhiên là vẽ là không có được giỏi lắm á. Họ chỉ vẽ được có vậy thôi đó. Nha. Tuy vẽ dở nhưng mà họ là có vẻ dễ tính. Khi chỉ yêu cầu các bạn vẽ sao cho vừa cái khổ giấy A4 nằm ngang thôi nha. Chi tiết của mẫu á, thì họ cũng đã ghi rõ rồi nha. Họ cũng đưa mẫu vân gỗ cho các bạn luôn rồi nha. Đó, nhưng mà để ý một điều này, họ lại ghi là cái vân gỗ màu nâu đậm nha. Mà còn cái vân gỗ họ đưa cho các bạn đây, đây vân gỗ đây, nó lại màu sáng, thì các bạn làm cái nào để chuyển cho nó thành cái vân gỗ màu tối nha. Ok, được chưa? Rồi, bây giờ đó, nhiệm vụ của các bạn là quan sát những cái thông tin đưa ra trong cái bản vẽ phác thảo này và vận dụng những gì đã học để vẽ ra một mẫu hoàn chỉnh nha. Đây là cái mẫu mà khách hàng vẽ phát đưa cho các bạn đó. Nhờ các bạn vẽ dùng cho đó, như là thiết kế lên cái thiết kế cái mẫu như họ ghi đây nha. Rồi, các bạn để ý như nào, chữ và số ha. Chữ này ha, và số là có viền đen nha. Chữ và số luôn là tô chuyển sắc, hai bên vàng nha, tức là đây vàng này, vàng đậm, và ở giữa là vàng nhạt nha. Rồi, chữ the birth of là cong, cái này fit text to pass chúng ta học rồi đúng không ạ? Rồi, cái này họ ghi là một này, một đây, hai đây ha. Một này nâu đậm chuyển sang hai, chuyển sang hai nâu nhạt, tức là ở ngoài này, đây nâu đậm, đây là nâu nhạt, còn cái vân gỗ này là nâu đậm. Được chưa? Các bạn đã hình dung chưa? Các bạn cứ theo như thế này, các bạn suy nghĩ và vẽ. Đây là mẫu mà khách hàng đặt cho bạn đó nha. Rồi, như này. Nếu mà các bạn theo tôi từ bài đầu tiên tới bây giờ và làm đủ bài tập, tôi nhấn mạnh là làm đủ bài tập nha. Tôi bảo đảm là mẫu này không có quá khó đối với các bạn. Video bài giải tôi sẽ upload lên sau, nhưng các bạn cố gắng vẽ trước nha, phải cố gắng vẽ trước, sau đó mới coi cách tôi phân tích và vẽ như thế nào nha. Trong video bài giải tôi cũng sẽ hướng dẫn các bạn cách gửi bản thiết kế của các bạn để khách hàng duyệt như thế nào nha. Trong video bài giải cũng sẽ có một số những cái tip, tức là những cái thủ thuật nho nhỏ để làm cái mẫu này nha. Đó. Bởi vì có rất nhiều bạn thường là bỏ qua cái phần bài tập nha, bỏ qua phần bài tập, nhưng mà thực sự đó tôi nhấn mạnh là đó là cái thiếu sót rất lớn của các bạn. Bởi vì có nhiều cái tôi quên ở phần lý thuyết mà tôi sẽ lặp lại tôi sẽ nhớ lại ở trong cái phần thực hành, và tôi sẽ nói trong phần thực hành. Cũng như sẽ có một số cái mà cũng trong cái phần mềm CorelDRAW, nhưng mà các bạn lại không tìm thấy trong CorelDRAW, mà các bạn có thể tìm thấy ở Corel Photo Pen. Nó là một cái nhánh phụ của CorelDRAW nha. Lúc bây giờ tôi sẽ sử dụng cái đó, các bạn không biết nha. Các bạn không coi cái video bài giải, các bạn sẽ không biết cách làm, được chưa nào? Rồi, các bạn cũng có để ý là cái video này có cái slogan của chương trình CorelDRAW học nhanh ứng dụng thực tế của chúng ta không ạ? Đó là learning is the key to knowledge, but practice is the key to success. Tức là học là chìa khóa để hiểu biết, nhưng thực hành mới là chìa khóa để thành công nha. Đó, tôi luôn luôn nhấn mạnh cái thực hành ngay từ đầu, ngay từ bài 1
cho tới kéo dài tới bài 10 mấy này, tôi vẫn nhấn mạnh cái là các bạn phải thực hành. Các bạn thực hành càng nhiều càng tốt. Có tôi đồng hành chắc chắn các bạn sẽ thành công. Bài này tới đây là hết. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Nếu mà thấy hữu ích, các bạn hãy like, subscribe và share để các bạn nào mà muốn học Cororo đó sẽ cùng học. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Chúc các bạn luôn vui khỏe và thành công trong cuộc sống. Bye bye.